Agri Doctor TV, kênh thông tin nông nghiệp tổng hợp. Chăn nuôi gà thả vườn đang nhận được nhiều sự quan tâm của bà con nông dân. Hôm nay, bác sĩ nông nghiệp sẽ chia sẻ cho bà con kỹ thuật nuôi gà thả vườn đúng chuẩn qua video sau đây nhé. Đầu tiên là về chuẩn bị chuồng trại để nuôi gà. Hãy lựa chọn nơi có vị trí thoáng mát và cao ráo để xây chuồng cho gà. Tốt hơn hết, nên chọn hướng đông nam hoặc hướng đông để tránh nắng chiều oi bức mà lại có thể hứng được ánh nắng vào buổi sáng. Khi thực hiện theo mô hình chăn nuôi gà thả vườn, mật độ trung bình đạt 1 con 1 mét vuông. Cần đặt chuồng tại nơi tránh được mưa nắng. Cửa chuồng gà mặt trước nên đặt ở hướng đông nam, sàn nên được làm bằng vật liệu chính là tre thưa hoặc lưới đảm bảo độ khô ráo, thoáng mát, dễ dàng dọn dẹp vệ sinh. Xung quanh vườn nên dùng rào chắn bằng tre gỗ, lưới nylon. Khi thời tiết khô ráo, cần thả gà ra vườn hoặc sân chơi rồi buổi tối nhốt lại. Rèm che bà con nên lựa chọn chất liệu bằng bao tải hoặc vải bạc, thực hiện che chắn cách vách tường một khoảng 20 cm để vật nuôi không bị rét, hạn chế mưa gió. Trong quá trình chăn nuôi gà, phần chuồng nuôi cũng cần phải đảm bảo xây dựng hệ thống xử lý nước thải, chất thải. Bên cạnh đó, nên thực hiện tiêu độc, khử trùng, vệ sinh chuồng trước khi nuôi gà. Tiếp theo, ta cùng tìm hiểu về cách xây dựng bãi chăn thả cho gà nhé. Khi chăn nuôi gà thả vườn kiểu mới, để việc xây dựng bãi chăn thả đạt hiệu quả thì bà con cần lựa chọn nơi có đất trống, có nhiều bóng râm. Ngoài ra, trong chuồng nên cho thêm các loại cỏ xanh để làm thức ăn cho vật nuôi. Nếu có điều kiện, đầu tư máng uống nước và máng ăn cho gà. Diện tích bãi chăn thả cần đảm bảo đủ rộng để gà dễ dàng vận động, tìm kiếm thức ăn. Thông thường diện tích tối thiểu cần thực hiện sẽ từ 0,5 cho tới 1 mét vuông một con. Còn trong trường hợp sở hữu khu đất rộng thì có thể bố trí 2 bãi chăn thả với chuồng nuôi ở vị trí trung tâm. Bãi chăn thả cũng cần đáp ứng yêu cầu là dễ thoát nước, có độ bằng phẳng, không có vật lạ, rác thải, nước đọng lại, thu dọn lông trên bãi chăn định kỳ. Tại vị trí chăn thả, cần sử dụng rào chắn bằng chất liệu phên nứa để đảm bảo gà không đi lại, thú hoang không thể xâm nhập vào. Tiếp đó, bác sĩ nông nghiệp sẽ chia sẻ cho bạn cách lựa chọn gà giống. Trong chăn nuôi gà, việc lựa chọn giống luôn được đánh giá là một khâu vô cùng quan trọng. Gà giống cần phải đảm bảo một số những yêu cầu cơ bản sau đây. Gà có khối lượng khoảng 35 đến 36 gram. Lựa chọn gà giống có thân hình cân đối, hoạt bát, khỏe mạnh. Mắt láu lia, mỡ to. Chân không bị khuyết tật, thích chạy nhảy và cao. Cánh gà áp sát vào phần thân. Chọn con có cổ chắc, dài, đầu to cân đối. Xiên xới đất, xiên ăn, mỏ chắc chắn và to. Kế tiếp là về cách cho gà ăn uống theo từng giai đoạn. Giai đoạn gà từ 1 cho tới 21 ngày tuổi. Lúc này cần phải lựa chọn loại thức ăn đặc chủng dành cho gà ở giai đoạn này. Thời điểm này, gà thường có đặc điểm ăn ít tuy nhiên ăn nhiều lần. Vì thế nên lượng thức ăn cũng phải phân bổ đều, mỏng ra khay với độ dày trung bình khoảng 1 cm, cứ cách khoảng 3 đến 4 lần thì cho gà ăn. Để đảm bảo vệ sinh, trước khi cho thức ăn mới lên khay bà con cũng cần cạo sạch hết lượng thức ăn còn thừa trước đó. Với nước cho gà uống, thời điểm 2 tuần đầu tiên nên dùng loại máng có thể tích chứa khoảng 1,5 đến 2 lít nước. Các tuần tiếp sau đó đổi sang máng có thể tích 4 lít. Trong quá trình lắp đặt, máng uống nước phải được kê cao hơn chuồng khoảng 1 tới 3 cm, sắp xếp xen kẽ với khay chứa đồ ăn. Mỗi ngày nên thay nước từ 2 đến 3 lần, sau đó rửa sạch sẽ hàng ngày.
Giai đoạn gà từ 21 cho tới 42 ngày tuổi. Thức ăn chăn nuôi gà thả vườn ở giai đoạn này vẫn sử dụng loại đặc chủng dành cho giai đoạn này. Kết hợp với các loại nguyên liệu khác như gạo, lúa, rau xanh để tăng thêm hàm lượng chất dinh dưỡng cho vật nuôi. Với giai đoạn này, bà con nên sử dụng loại máng trung P30. Khi nào gà bắt đầu lớn dần thì sẽ thay bằng loại máng P50. Treo máng ăn phải đảm bảo cao ngang so với lưng gà. Mỗi máng ăn sẽ đáp ứng cho 30 đến 40 con và ngày cho ăn từ 3 tới 4 lần. Với máng uống nước, thời điểm gà từ 21 đến 42 ngày nên dùng loại từ 4 tới 8 lít. Chiều cao của máng cách mặt nền khoảng 4 cho tới 5 cm. Mỗi máng nước đáp ứng số lượng 100 con. Giai đoạn cho gà thịt. Giai đoạn này, gà thường phát triển rất nhanh. Lượng thức ăn sử dụng trong giai đoạn này cần phải tăng lên gấp đôi. Ngoài ra, nên bổ sung thêm các loại rau xanh, chất đạm để vật nuôi lớn nhanh, chắc xương hơn. Tăng thêm lượng nước uống mỗi ngày để đảm bảo gà có đủ nước uống. Tùy theo từng mùa mà lượng nước bổ sung cho gà cũng sẽ khác nhau. Để điều chỉnh lượng nước, bà con có thể căn cứ vào nhiệt độ của môi trường. Kế đó là về cách vệ sinh chuồng trại cho gà. Dọn dẹp rìa xung quanh như bụi rậm, không đặt chuồng tại vị trí ẩm mốc, ướt hoặc nước đọng. Quanh khu vực chăn nuôi gà cần dùng chất sát trùng theo đúng chỉ định của bác sĩ thú y. Độn chuồng bổ sung, xới đào theo định kỳ để gia tăng thêm độ dày của chuồng. Ngoài ra, chất độn sử dụng cũng cần đảm bảo có độ tơi xốp và khô. Máng uống nước, máng ăn phải vệ sinh sạch sẽ. Agri Doctor TV xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Chúng tôi mong tiếp tục nhận được sự đón nhận của các bạn trong những video tiếp theo.